Lâm Canh Tân nói, khi còn trẻ tôi không biết Lee Hinh Siêng, và bây giờ người bạn đời thứ hai của tôi là chị Chao. Đang rơi nước mắt, Lâm Canh Tân thực sự là một người đã yêu mùi hương của Lia Hinh khi còn trẻ. Giờ anh ấy phải làm việc với chị Chao, điều này thực sự khiến mọi người phải khóc. Không ngờ, ngay khi bộ phim Đi cùng Phượng Hoàng ra mắt, Lâm Canh Tân 36 tuổi đã không còn là nhân vật có biệt danh Lindorf, mà được khán giả khen ngợi là ánh trăng trắng trong lòng họ. Không chỉ sự hợp tác ngầm của anh với Triệu Lệ Dĩnh trong vở kịch mà trên thực tế, cả hai đều có thể được gọi là CP, khiến khán giả phải ghen tị. Cảnh hai diễn viên đóng cùng nhau lần này chỉ đơn giản là một bữa tiệc mãn nhãn cho khán giả. Tuy nhiên, có lẽ nhiều người không thể ngờ rằng khi lần đầu hợp tác đóng phim truyền thuyết Sở Kiều vào năm 2016, thái độ của Lâm Canh Tân đối với Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác với hiện tại, hoàn toàn ngược lại. Hãy cùng xem sự thay đổi thái độ của Lâm Canh Tân trong hai màn trình diễn với Triệu Lệ Dĩnh, thực sự rất mở rộng tầm mắt. Sở dĩ tôi nói điều này là vì khi Lâm Canh Tân hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên, anh ấy không biết rõ về chị Chao, và thậm chí còn có một số hiểu lầm về cô ấy. Tại lễ ra mắt phim Chu Treo Biography, anh nói, khi đó, tôi không muốn để ý đến cô ấy. Hóa ra khi họ lần đầu hợp tác trong truyền thuyết Chu Treo, để làm cho sự cạnh tranh của họ trở nên thú vị hơn, Triệu Lệ Dĩnh đã chủ động thảo luận về kịch bản với Lâm Canh Tân mỗi ngày, và cũng mua cho anh ấy cuốn tiểu thuyết gốc, nhấn mạnh rằng anh ấy phải đọc lại cuốn tiểu thuyết. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân tin rằng vì đạo diễn đã đưa ra kịch bản nên chỉ cần diễn theo nội dung trong kịch bản là đủ. Anh kể, trong thời gian đó, cô ấy luôn hỏi tôi, em đọc xong chưa? Phải đọc hết, điều đó khiến tôi hoàn toàn phớt lờ cô ấy. Lúc đầu, Lâm Canh Tân nghĩ Triệu Lệ Dĩnh là người bướng bỉnh và thậm chí hơi khó chịu. Tuy nhiên, anh sớm nhận ra rằng có cơ hội được làm việc với một nữ diễn viên như Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một điều may mắn. Mọi người đều biết, truyền thuyết Sở Kiều là một bộ phim cổ trang siêu kinh điển với những cảnh chiến đấu siêu hấp dẫn. Lâm Canh Tân đóng vai nam chính trong vở kịch, mặc dù anh cũng có rất nhiều cảnh hành động để thực hiện, nhưng so với nữ chính Triệu Lệ Dĩnh, anh tương đối thoải mái. Vì nhu cầu của cốt truyện, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ phải cưỡi ngựa, dương cung, luyện kiếm mà còn phải chạy loạn khắp sa mạc, thậm chí săn sói, chiếm hơn một nửa cảnh hành động. Đối với Lim Kang Sin, điều khiến anh cảm động nhất chính là sự nghiêm túc và trách nhiệm của Triệu Lệ Dĩnh trong quá trình quay phim. Cô không chỉ chịu trách nhiệm về những cảnh quay của mình mà còn đặc biệt quan tâm đến cảnh quay của các diễn viên khác. Như Lâm Canh Tân đã nói, chúng tôi cảm thấy mệt mỏi sau khi quay những cảnh của chính mình, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đôi khi giúp người khác nghiên cứu kịch bản. Nhìn thấy cô ấy như thế này, tôi thực sự ngưỡng mộ cô ấy. Ngay từ đầu tôi đã không hiểu được sự kiên trì của Triệu Lệ Dĩnh, đến bây giờ tôi vô cùng khâm phục thái độ làm việc nghiêm túc của cô ấy. Sau đó tôi cảm thấy tiếc cho sự chăm chỉ của cô ấy trong vở kịch. Thái độ của tôi cũng không ngừng thay đổi. Tình bạn của chúng tôi ngày càng sâu sắc hơn. Vì có bạn diễn và hình mẫu như Triệu Lệ Dĩnh nên tôi đã toàn tâm toàn ý khi quay truyền thuyết Sở Kiều. Chính nhờ sự làm việc chăm chỉ của chúng tôi mà bộ phim này đã ngay lập tức trở thành hit sau khi ra mắt vào năm 2017. Không chỉ cảnh đánh nhau trong vở kịch khiến khán giả khó quên mà cảnh CP giữa Triệu Lệ Dĩnh và tôi cũng rất được yêu thích. Ngay cả bây giờ, vẫn có rất nhiều khán giả nhớ đến cảnh Sinye ôm Yoonjue và khóc trên hồ. Họ cũng sẽ không thể buông tha Yoonjue chìm xuống đáy hồ. Nếu nói năm 2016, Lâm Canh Tân 28 tuổi lần đầu tiên hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh thì quả thực là một chàng trai trẻ không biết đến vẻ đẹp của Lia Hinh. Nhưng vào năm 2024, Lâm Canh Tân 36 tuổi lại hợp tác với chị Triệu, tôi không khỏi bật khóc. Trong cảnh hậu trường của Đi cùng Phượng Hoàng, có một cảnh cảm động, đó là khoảnh khắc Lâm Canh Tân hoàn thiện bộ phim. Khi đó mọi người đều chúc mừng anh,
có rất nhiều tiếng cười, chỉ có Lâm Canh Tân ôm bó hoa trên tay, che mặt khóc một mình. Triệu Lệ Dĩnh đặc biệt liếc hắn một cái, sau đó cùng mọi người cười lớn, nhưng kết quả lại khiến Lâm Canh Tân càng rơi nước mắt. Cư dân mạng nói đùa rằng khoảnh khắc đó Lâm Canh Tân thực sự đã khóc như một Lindorf, tội nghiệp, tại sao bạn lại khóc một cách buồn bã như vậy? Lâm Canh Tân Châu biết trong cuộc phỏng vấn rằng trong quá trình quay phim, Du Ngoạn cùng Phượng Hoàng, chúng tôi đã trải qua từ mùa hè thiêu đốt đến cuối mùa thu, từ Hoành Điếm đến Tương Sơn, rồi đến Lệ Thủy, và dành vài tháng với mọi người. Đột nhiên buổi chụp hình kết thúc, tôi chợt nghĩ rằng những người bạn tôi đã gặp trong vài tháng qua có thể sẽ không bao giờ gặp lại trong tương lai, và tôi cũng không biết khi nào chúng ta mới gặp lại nhau. Cảm giác này thực sự rất phức tạp. Tôi phải nói rằng sau khi nhìn thấy Lâm Canh Tân khóc rất buồn trong quá trình quay phim, khán giả có lẽ đã hiểu tại sao Du Du cùng Phượng Hoàng lại trở thành một hit lớn. Không chỉ vì kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của nam nữ chính và sự hợp tác ăn ý của họ, mà quan trọng hơn là họ thực sự coi nhau như những người bạn quan trọng trong cuộc đời mình, trong suốt quá trình quay phim. Vì vậy, khi thời khắc chia ly đến, họ sẽ thể hiện được khía cạnh chân thật nhất của mình. Ngoài kỹ năng diễn xuất và cảm xúc, một yếu tố quan trọng khác tạo nên ấn tượng của Lâm Canh Tân đối với Triệu Lệ Dĩnh chính là tính cách của anh. Lâm Canh Tân mô tả ấn tượng đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh về anh ta, nhưng anh vẫn cảm thấy hơi bối rối về điều đó. Tại buổi họp báo ra mắt phim Chu Treo Biography năm 2017, Lâm Canh Tân cho biết, lần đầu tiên tôi gặp Triệu Lệ Dĩnh là trong bữa tiệc của một người bạn. Lúc đó, tôi nghĩ mình đã để lại ấn tượng tốt với cô ấy, nhưng tôi không ngờ rằng khi quay phim Truyền thuyết Chu Kiều, cô Triệu đã nói với tôi rằng ấn tượng đầu tiên của cô ấy về tôi rất tệ. Lý do là Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy Lâm Canh Tân không chỉ lạnh lùng và kiêu ngạo, nhưng cũng có phần hơi kiêu ngạo. Triệu Lệ Dĩnh giải thích rằng trong bữa tiệc lúc đó, Lâm Canh Tân giữ im lặng và trông rất lạnh lùng. Tuy nhiên, khi cả hai bắt đầu hợp tác, Lâm Canh Tân đã nhanh chóng phá bỏ ấn tượng thờ ơ này. Theo lời của Triệu Lệ Dĩnh, chỉ khi bạn thực sự tiếp xúc với Lâm Canh Tân, bạn mới thấy rằng anh ấy là một cậu bé rất dễ thương. Ví dụ, Lâm Canh Tân thực sự rất nhút nhát. Khi quay Chu Kiều truyền kỳ, do nhu cầu của cốt truyện, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã có một số cảnh hôn nhau. Mỗi lần quay cảnh như thế này, Lâm Canh Tân luôn lo lắng đến mức luôn vội vàng. Một lần Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn nhớ điều này là khi cô cảm thấy cảnh hôn được quay chưa đủ tốt. Vì chủ nghĩa hoàn hảo, cô muốn thực hiện lại nhưng không thấy Lâm Canh Tân trên toàn trường. Sau đó, nhân viên nói với Triệu Lệ Dĩnh rằng hóa ra Lâm Canh Tân đã trốn trong AV và không dám ra ngoài vì cô ấy đỏ mặt và xấu hổ. Sự ngại ngùng của Lâm Canh Tân là điều dễ hiểu khi họ lần đầu hợp tác trong The Legend of Chu Treo, nhưng điều bất ngờ là khi họ hợp tác lần thứ hai trong bộ phim Phượng Hoàng Du Hành, mặt Lâm Canh Tân sẽ đỏ bừng mỗi khi quay cảnh thân mật. Ngay cả khi quảng bá, du lịch cùng phân với chị Trao, Lâm Canh Tân đã ngại ngùng đến mức vẻ mặt trở nên cứng đờ, và cư dân mạng còn nói đùa rằng anh ấy đã lo lắng về việc hôn nhân trong suốt quá trình. Lâm Canh Tân trông có vẻ bất cẩn nhưng thực chất lại là một cậu bé hiền lành. Triệu Lệ Dĩnh cho biết trong cuộc phỏng vấn rằng trên phim trường, Lâm Canh Tân thường kể những câu chuyện cười cho mọi người, mặc dù đôi khi đó là những trò đùa lạnh lùng nhưng anh luôn làm việc chăm chỉ để khiến mọi người vui vẻ. Lâm Canh Tân cho biết anh luôn tuân thủ nguyên tắc cố gắng hết sức để người khác cảm thấy thoải mái. Anh hy vọng mọi người có thể vui vẻ khi làm việc cùng nhau. Ngoài ra, Lâm Canh Tân cũng rất quan tâm đến cảm xúc của bạn tình. Triệu Lệ Dĩnh nhớ rằng có lần Lâm Canh Tân đã tặng cô một món quà rất quan trọng, một con gấu đồ chơi. Đó là một cảnh quan trọng trong quá trình quay The Legend of Chu Treo. Yuen và Sinye nói lời chia tay trên hồ. Cả hai đã khóc rất buồn vì cảnh quay quá sâu sắc. Mặc dù Lâm Canh Tân cũng rất buồn nhưng trước tiên anh vẫn an ủi Triệu Lệ Dĩnh và nhắc nhở cô quay về thực tại. Sau đó,
Khi biết Triệu Lệ Dĩnh đang khóc một mình trong xe AV sau khi quay phim, Lâm Canh Tân đã lặng lẽ yêu cầu nhân viên đưa cho Triệu Lệ Dĩnh một con gấu đồ chơi, hy vọng có thể tiếp thêm sức mạnh cho cô. Triệu Lệ Dĩnh luôn nhớ tới chú gấu nhỏ này. Ngoài nhân vật, lý do quan trọng nhất khiến Lâm Canh Tân được Triệu Lệ Dĩnh công nhận chính là kỹ năng diễn xuất của anh. Có lẽ nhiều người tò mò, Lâm Canh Tân không phải là người nổi tiếng và nổi tiếng nhất làng giải trí, vậy tại sao anh lại có thể hợp tác với chị Triệu đến 2 lần? Phải chăng chỉ vì nó tiếp nối cảm xúc của truyền thuyết Sở Kiều? Tôi phải nói ở đây, Lâm Canh Tân có kỹ năng diễn xuất gì không? Một số cư dân mạng đặt câu hỏi về kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân, chủ yếu là vì hình ảnh của anh trong phim truyền hình hiện đại quá đơn độc. Chẳng hạn, anh đã đóng nhiều vai trùm, những tác phẩm này lần lượt ra mắt. Điều này khiến ấn tượng của mọi người về Lâm Canh Tân vẫn là những vai giả vờ lạnh lùng của anh. Một ví dụ khác, ấn tượng của Lâm Canh Tân là luôn cười ra nước mắt. Điều này khiến khán giả hơi khó chấp nhận khi anh đóng một số vai nghiêm túc hơn. Nhưng mọi người không nên quên rằng Lâm Canh Tân còn có một danh hiệu rất vang dội trong làng giải trí, đó là ánh trăng trắng trong trang phục. Đặc biệt cảnh khóc trong trang phục hóa trang của anh có tên là One Pass. Từ 14 tuổi trong Bubu Trinh Sin đến Yuenzue trong The Legend of Chu Cheo và bây giờ là Sinh Chư Senjun trong Du Hành Cùng Phân. Chỉ cần Lâm Canh Tân khóc, khán giả sẽ will như thể tôi đang đắm chìm trong khung cảnh đó và cảm nhận được sự rời rạc trong cốt truyện. Có thể thấy, Lâm Canh Tân không hề có năng khiếu diễn xuất, nhưng đôi khi anh cũng không chọn được những vai phù hợp, hoặc không gặp được những đối thủ diễn viên mạnh có thể phát huy được tiềm năng của mình. Thấy vậy, bạn có nghĩ sở dĩ Lâm Canh Tân có thể hợp tác với chị Triệu chỉ là vì anh ấy diễn xuất giỏi và được chị Triệu công nhận không? Tất nhiên là không. Với tư cách là nhà sản xuất của Du Hành Cùng Phượng Hoàng, chị Chao cũng rất thích thú với sức hấp dẫn của người hâm mộ Lâm Canh Tân với tư cách là một diễn viên. Này, đừng quên, anh chàng này chính là giấc mơ của 900 triệu cô gái trong làng giải trí. Về ngoại hình, có lẽ không thể nói Lâm Canh Tân là người có ngoại hình trong làng giải trí, nhưng thú vị thay, anh lại là một nhân vật có tiếng trong ngành. Chẳng hạn, anh ấy không có hành trang thần tượng nào cả. Để duy trì cảm giác bí ẩn, hầu hết những người nổi tiếng sẽ giữ khoảng cách nhất định với công chúng. Nhưng Lâm Canh Tân thì khác, anh ấy dám nói ra mọi chuyện và thể hiện mọi chuyện với mọi người. Cho tôi hỏi nam minh tinh nào dám mạnh dạn chia sẻ ảnh mình đeo khẩu trang? Ngoài ra còn có những bức ảnh tự sướng tự ti khiến fan đổ mồ hôi vì anh chàng chẳng khác gì rũ bỏ hành trang thần tượng. Giữa anh và cư dân mạng còn có chuyện yêu và giết, thật thú vị. Một số cư dân mạng cho rằng nếu bạn không hài lòng về bất cứ điều gì, tôi khuyên bạn nên xem các cập nhật của Lin Căng Sin, đặc biệt là khu vực bình luận của anh ấy. Tôi đảm bảo bạn sẽ cười thành tiếng. Sở dĩ tôi nói như vậy là vì mỗi lần Lâm Canh Tân và cư dân mạng cãi nhau, anh ấy luôn đăng những lời lẽ siêu thú vị và sắc bén khiến cư dân mạng chết lặng. Ngoài ra, mỗi lần anh ta đều có thể tìm thấy một số thứ kỳ lạ, điều này dường như mở ra một thế giới mới. Nhưng nếu bạn nghĩ anh ấy chỉ hài hước và không nghiêm túc thì sao? Bạn không thể sai hơn nữa. Thực ra anh còn có nhiều thứ khác, chẳng hạn, anh ấy là một đầu bếp thực thụ và nấu ăn rất giỏi, thậm chí còn tự hào rằng mình có thể vượt qua nhiều bà nội trợ. Ngoài ra, anh ấy không chỉ diễn xuất mà còn lồng tiếng. Đôi khi anh ấy còn có thể hát và nhảy, và anh ấy không phải là người kém cỏi. Bạn biết đấy, anh ấy là một sinh viên tài năng có nền tảng về múa ba lê và tốt nghiệp sân khấu. Sự hài hước của Lâm Canh Tân đã thu hút nhiều người nên anh có rất nhiều bạn thân trong làng giải trí. Trong số đó có người anh tốt của anh Chao Yêu Tinh. Lâm Canh Tân và Chao Yêu Tinh có mối quan hệ rất tốt. Họ không chỉ có thể đùa giỡn với nhau và gửi những bức ảnh xấu xí mọi lúc mọi nơi mà còn có thể đi du lịch cùng Chao Yêu Tinh với Gao Duan Duan. Ngoài ra, anh còn rất thân thiết với người bạn tốt Triệu Lệ Dĩnh. Kể từ khi bộ phim
The Legend of Chu Treo bắt đầu vào năm 2016. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành bạn tốt của nhau. Cho đến nay, ghi chú của Lâm Canh Tân đối với Triệu Lệ Dĩnh là Signé, trong khi ghi chú của Triệu Lệ Dĩnh đối với Lâm Canh Tân là Lindorf. Nhìn thấy điều này, có lẽ chúng ta có thể hiểu tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại chọn đóng cặp với Lâm Canh Tân 2 lần trong phim truyền hình cổ trang. Suy cho cùng, ai lại không thích một cậu bé to lớn đẹp trai, thú vị, có ngoại hình đẹp và cá tính. Tôi hy vọng Lâm Canh Tân có thể tiếp tục cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình và tôi cũng mong anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục hợp tác.